Hôm nay là ngày chính thức của nhà trai tôi, gọi là lễ cho cháu Hồng. Thì gia đình tôi sang, tôi đại diện cho gia đình nhà trai, đang thưa chuyện với các ông các bà, các bác các anh chị, cho phép gia đình của tôi xin đón cháu về làm dâu bên đó. Và trong cũng có một chút lễ vật nhờ các bác các ông bà thắp nhang cho tổ tiên. Rồi khoảng 9 giờ kém, họ nhà trai tôi sẽ xin cháu và đón về bên đó và mời luôn cả họ nhà gái, các ông các bà, các anh các chị và đi cùng. Mình bấn cái trâu đi về cả bên kia. Khi về bên đó là bên này chỉ có bưng vô tới trung rạp có người bưng vào tổ tiên. Xin cháu về bên đó làm dâu, rồi cũng mời anh chị hai họ ông các bà cũng tiễn cháu qua bên đó để làm lễ thủ tục nhập gia, và mời ông bà các anh chị cùng ta xem xét. Khắp các nẻo xa, đi qua núi
Anh tới anh đóng
nhét sắp sân không khí tăng hôn lên đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bởi bên. Nhậu sáng đêm, rượu năm lít bia năm chục lon, đóng phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Lo ăn ăn không là tiêu, anh em chi cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lâm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi găng lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, kề bên em luôn luôn có anh. Thề một câu khi yêu là cười. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Không còn cực khổ, nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng. Pháo hoa bấm nút là nổ, bông kiên vàng bạc nặng cổ. Người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nhà, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba mà ngàn giờ.
tát cạn khô nước bên đống rát xa. Xa thăm ruộng đồng, ruộng bao la lúa thơm, là em thương bấy nhiêu anh hơn. Quý vị quan khách, quý vị quý đã đến chung vui với buổi lễ tân hôn, để chúng ta cùng chúc một hạnh phúc trăm năm cho chú rể Xuân Thủy đến bên cùng cô dâu Thị Hồng. Kính thưa quý vị, lời đầu tiên thì MC Hải Bằng xin được thay lời cho những người thực hiện chương trình, gia đình, nhà hàng tiệc cưới Minh Vũ, ban nhạc 4 trong 1 cũng như ekip thực hiện chương trình buổi lễ tân hôn. Xin được gửi đến quý vị lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Như vậy là một mùa đông đã ngập tràn trên đại ngàn của chúng ta. Mùa đông đến mang những cơn gió lạnh xe vào những đàn da của chúng ta, mang những cơn mưa bất chợt. Thế thưa quý vị, mùa đông cũng là mùa yêu thương, mùa của những chàng trai cô gái kết duyên lành bên nhau. Mùa đông năm nay là một mùa đông hạnh phúc đối với chú rể Xuân Thủy. Thế thưa quý vị, chú rể Xuân Thủy là một chàng trai khôi ngô tuấn tú, được sinh ra tại địa chỉ 193 đường 17 tháng 3, thị trấn Chư Sê, Gia Lai. Xuân Thủy đã đem lòng yêu thương cô gái Thị Hồng, một cô gái thùy mị, nết na xinh đẹp. Thị Hồng của chúng ta được sinh ra tại thôn Vinh Hà, xã Gia Bờ Lan, Chư Sê, Gia Lai. Kính thưa quý vị, sau những ngày tháng thầm thương trộm nhớ, thì ngày hôm nay là ngày mà tình yêu của các bạn chúng ta đã chính thức lên ngôi. Và giây phút mà tất cả quý vị chúng ta mong chờ nhất, đó là giây phút được chào đón hai bông hoa đẹp nhất trong cuộc tình yêu của chúng ta. Thì bây giờ, xin mời tất cả quý vị, những ánh mắt thân thương, chúng ta hãy cùng hướng nhìn về phía cánh cổng để chúng ta chào đón hai bông hoa đẹp nhất của buổi lễ tân hôn. Và bây giờ, xin mời chú rể Xuân Thủy, cô dâu Thị Hồng hãy cùng sánh bước bên nhau để tiến về với sân khấu tình yêu để cùng ra mắt quý vị. Và xin những tràng vỗ tay nồng nhiệt quý vị ạ, để chúng ta cùng chào đón xin mời. Đẹp nhất, hạnh phúc nhất của buổi lễ tân hôn của chúng ta trưa hôm nay, đó là chú rể Xuân Thủy và cô dâu Thị Hồng. Đối với chúng tôi, họ rất là hạnh phúc khi được khoác trên mình đó là những tà áo cưới xinh đẹp đến từ ảnh viện áo cưới Ben, cầm trên tay là bó hoa tươi thắm đang hiện diện trên lễ đường tình yêu để cùng ra mắt quý vị. Chúng ta hãy cùng chào đón Xuân Thủy, Thị Hồng bằng những tràng vỗ tay nồng nhiệt đến từ quý vị ạ. À, chú rể Xuân Thủy, cô dâu Thị Hồng của chúng ta được như ngày hôm nay thì không thể không nhắc đến, đó là ơn nghĩa sinh thành của những bậc làm cha làm mẹ. Trong mọi con người chúng ta cũng vậy, ai ai cũng được sinh ra từ gia đình. Gia đình của chúng ta là cái nơi của hạnh phúc, vì ở nơi đó có những vòng tay ấm áp của mẹ, có những tình thân bao la của cha. Và Xuân Thủy, Thị Hồng cũng không nằm ở lực đó để mà được như ngày hôm nay, chính là nhờ đến công ơn sinh thành dưỡng dục của những bậc làm cha làm mẹ. Và bây giờ thì Hải Bằng cũng xin được trân trọng kính mời tiến về với sân khấu tình yêu. Về phía đại diện quan viên họ nhà trai, Hải Bằng trân trọng kính mời song thân phụ mẫu của chú rể Xuân Thủy, xin mời ông bà Mai Thế Thiện, Nguyễn Thị Trung xin được hân hoan chào đón quý ông bà trở về với lễ đường tình yêu để cùng ra mắt quý vị. Và kính thưa quý vị, đồng hành cùng với quan viên họ nhà trai thì đến từ thôn Vinh Hà, xã Gia Bờ Lang, Chư Sê, Gia Lai, Hải Bằng trân trọng kính mời trong thân phụ mẫu của cô dâu Thị Hồng, xin mời ông bà Lê Phước Tuấn, Mai Thị Sa xin được hân hoan chào đón quý ông bà đến từ đại diện hội nhà gái cũng đồng hành trở về với chương trình. Và quý vị và chàng vỗ tay để chúng ta cùng hân hoan chào đón đại diện quan viên hội nhà gái
Xin mời hai ông bà. Và xin mời vị đại diện đến từ quan viên hội nhà trai, đó là bác Thủ, bác của chú rể Xuân Thủy. Vâng ạ, xin mời bác cùng đồng hành trở về với sân khấu. Vâng ạ, kính thưa quý vị, và ngay lúc này đây là những hình ảnh đẹp nhất của một mái ấm gia đình. Họ đang hiện diện trên lễ đường tình yêu, dang rộng những vòng tay để vun vén cho tình yêu lên ngôi của những người con. Kính thưa quý vị, ngày hôm nay nhà gái thì hân hoan mừng rể thảo, còn nhà trai thì hấn khởi đón dâu hiền. Và cái niềm vui của tất cả chúng tôi được nhân lên, đó chính là sự hiện diện đông đủ của tất cả quý cô chú, anh chị và quý vị bằng những tấm chân tình vàng ngọc. Quý vị đang hiện diện tại đây để trọn vẹn ngày hạnh phúc chung vui với tất cả chúng tôi. Thì bây giờ xin những tràng vỗ tay nồng nhiệt để buổi lễ tân hôn chính thức nói lời bắt đầu. Kính thưa quý vị, buổi lễ tân hôn trưa hôm nay được tổ chức long trọng tại Tư Gia Hội Nhà Trai. Và để có những lời cảm ơn chân thành của gia đình chúng tôi xin được trao về với quý vị, xin mời vị đại diện đáng kính, đó là bác Thủ đến từ đại diện Hội Nhà Trai, xin được có đôi lời. Kính thưa hai họ, kính thưa tất cả các ông, các bà, các anh, các chị đã từ xa xôi có chút thời gian về dự đám cưới tổ chức của Hội Nhà Trai, buổi lễ tân hôn của hai con cháu chúng tôi. Tôi đại diện cho Hội Nhà Trai trước hết cũng cảm ơn các ông, các bà, các anh, các chị, và cũng chúc cho các anh, các bà, các ông, chị mạnh khỏe và cũng có một bữa ăn thật là vui vẻ, ngon miệng. Và tôi cũng xin cảm ơn ban nhạc 401 và nhà anh Minh Vũ đã phục vụ đầy đủ. Và cũng xin cảm ơn tất cả các anh, các chị có một sức khỏe dồi dào và thành đạt trong cuộc sống. Và tôi cũng xin cảm ơn là hôm nay nói như vậy cũng phải xin cảm ơn là chính quyền và địa phương đã tạo điều kiện cho gia đình chúng tôi để có một buổi tân hôn hôm nay. Và tôi xin chân thành cảm ơn, chúc các bác anh các chị mạnh khỏe. Và tôi xin hết ạ. Mọi người xin được cảm ơn vị đại diện đến từ quan viên Hội Nhà Trai, đó là bác Thủ đã có những lời phát biểu, những lời cảm ơn chân thành xin được trao về với tất cả quý cô chú đang hiện diện trong buổi lễ tân hôn trưa hôm nay. Bây giờ thì xin mời bác Thủ sẽ quay trở về với bàn tiệc danh dự để tiếp tục chứng kiến những nghi thức trang trọng nhất của buổi lễ tân hôn. Kính thưa quý vị, những lời phát biểu của bác Thủ là lời mở đầu cho câu chuyện tình yêu của chú rể Xuân Thủy, cô dâu Thị Hồng của chúng ta trong hôm nay. Việt Nam ta vốn nặng lòng với đạo hiếu, uống nước, nhớ nguồn. Phần làm con thì mọi con người chúng ta luôn luôn đặt chữ hiếu lên hàng đầu. Và Xuân Thủy Thị Hồng cũng vậy. Chính vì thế mà ngay sau đây, xin mời Xuân Thủy Thị Hồng sẽ đón nhận những ly rượu hồng đầu tiên. Đây là những ly rượu hồng để thay cho lời cảm ơn mà đôi bạn chúng tôi muốn được trao về cho cha mẹ. Cha mẹ của chú rể Xuân Thủy là những ly rượu hồng, là những lời cảm ơn. Những người con trẻ muốn được gửi lời cảm ơn đến ơn nghĩa trinh thành. Một cuộc sống gia đình thật là hạnh phúc, thật là ấm no. Và ngày hôm nay chính là hạnh phúc trọng đại của Xuân Thủy, Thị Hồng, và cũng là niềm hạnh phúc của hai bên gia đình. Xin được cảm ơn rất nhiều hai em. Còn bây giờ thì xin mời tất cả quý vị quan khách, chúng ta hãy cùng nâng ly của mình cao lên để chúng ta cùng chúc mừng cho hai bên gia đình. Xin mời đại diện gia đình chúng ta tiến gần với nhau để cùng nâng ly để chính thức kết tình thông gia. Quý vị ơi, ly của quý vị ở đâu ạ? Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đồng hành với nhịp đếm của Hải Băng ạ. 1, 2, 3. Xin được chúc mừng cho hai bên gia đình kể từ giây phút này đã chính thức kết tình thông gia, có được dâu hiền rể thảo. Và chúc cho mối tình thông gia của hai bên gia đình sẽ luôn luôn bền vững, là điểm tựa vững chắc để cho Xuân Thủy, Thị Hồng là những người con trẻ sẽ mãi mãi hạnh phúc bên nhau. Xin được cảm ơn hai bên gia đình và xin được cảm ơn những lời chúc phúc đến từ tất cả quý vị. Bây giờ thì xin mời những đại diện chúng ta sẽ cùng quay trở về với bàn tiệc để chứng kiến những giây phút ngọt ngào trong tình yêu của hai con. Xin mời. Và ngày hôm nay là ngày hạnh phúc viên mãn của Xuân Thủy, Thị Hồng. Hai con tim của các bạn đã cùng hòa chung một nhịp đập để rồi tình yêu của hai em đã chính thức lên ngôi. Kính thưa quý vị, tháp bánh cưới ngày hôm nay là biểu tượng cho một trận phồn thịnh của một mái ấm gia đình. Bây giờ xin mời quý vị hãy hướng mắt về phía lễ đường tình yêu để chúng ta sẽ đến với giây phút ngọt ngào trong tình yêu của cô dâu chú rể.
Và xin mời hai em sẽ cùng tiến gần hơn với thắp bánh cưới để cùng chung tay cắt bánh, để chia ngọt sẻ bùi, cùng nhau thầm ước sẽ mãi mãi hạnh phúc bên nhau. Ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em đưa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu, còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Hai bạn muốn mời quý vị một lần nữa, chúng ta nâng ly của mình cao lên để xin được chúc phúc cho cô dâu và chú rể. Xin mời quý vị ạ, chúng ta hãy cùng tiếp tục đồng hành với nhịp đếm của Hải Bằng ạ. Ly của quý vị ở đâu ạ? 1, 2, 3. Xin được chúc mừng hạnh phúc cho Xuân Thủy, Thị Hồng, chúc cho hai em trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Kính thưa quý vị, hôn nhân chính là sự kiện trọng đại lớn nhất cả một đời người, và hôn nhân cũng là ước mơ của những chàng trai, cô gái muốn được kết duyên lành bên nhau. Và kể từ giây phút này thì tình yêu của Xuân Thủy, Thị Hồng, hai em đã chính thức thuộc về nhau. Kính thưa quý vị, hai bạn cũng xin được thay lời cho gia đình xin một lần nữa gửi lời cảm ơn sâu sắc chân thành đến tất cả quý vị. Chúng ta đã nhận lời mời trân trọng của gia đình đã trở về đây để cùng chung trọn niềm vui cũng như chúc một hạnh phúc trăm năm cho chú rể Xuân Thủy sẽ đi cùng cô dâu Thị Hồng. Và xin được đại diện cho nhà hàng tiệc cưới Minh Vũ, ban nhạc 4 trong 1, anh Việt Áo Cưới Ben cũng như tất cả anh em ekip thực hiện chương trình buổi lễ tân hôn, xin được gửi lời cảm ơn chân thành đến gia đình đã tin tưởng, đã lựa chọn chúng tôi trở về đây để tổ chức buổi lễ tân hôn được diễn ra thành công tốt đẹp. Kính thưa quý vị, hãy bằng muốn được mời tất cả chúng ta hãy dành một tràng vỗ tay thật lớn, thật dài hơn nữa để chúc phúc cho chú rể Xuân Thủy và cô dâu Thị Hồng của chúng ta. Xin được cảm ơn quý vị rất nhiều. Bây giờ thì xin mời Xuân Thủy, Thị Hồng hãy đang cùng với gia đình sẽ đi đến từng quan tiệc để đón nhận những lời chúc phúc của tất cả quý quan khách. Xin mời hai em. Không say mấy ai thèm uống làm chi, uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay anh em nhiều 1, 2, 3 yêu thật đều. Này bạn ơi xin chúc tình thân ái ta bền lâu. Uống rượu không say các anh đừng uống làm chi, uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Ngày gió đông, dừng chân trên bến xưa. Đời trai gió xuân để sao cô tìm bao nhớ thương mà sao cô buồn vắng. Sầu lạnh buốt đêm đường, cùng ngày mai sẽ ra đi phương trời biết đâu.
ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xuôi. Vô trăm phần trăm ta chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Rồi giờ em tính sao? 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 Tính sao? Tính sao? Thương em mấy núi cũng kèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo anh cũng qua. Mấy đèo cũng qua. Chứ thương em nào ngại chi đường xa. Anh ước mong sao hai đứa chung một nhà. Dù đường gặp gần anh dắt em đi. Nhọc nhằn nào đâu xa chi chi cần ta chung lòng. Dậy tơ hồng dệt mộng quyến ương, về nhà trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu thương. Chẳng chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lành thanh tốt hai lắm. Là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Rồi giờ em tính sao? Rồi giờ em tính sao? Rồi giờ em tính sao? Tính sao? Tính sao? Rồi giờ em tính sao? Rồi giờ em tính sao? Rồi giờ em tính sao? Tính sao? Tính sao? Người ta thường bảo sao nè? Người ta thường...
thường bảo yêu là phải nói, giống như là đói thì mình phải ăn. Nhưng anh thích em mà em không chịu, tình hình hiện tại có vẻ khá cằn. Cứ nghĩ về em bao đêm thao thức nè, bứt rứt bằng thân tay chân nè. Anh thương là thương em thì nhưng mà còn chưa biết ngày nào em mừng. Cho anh hỏi là mấy giờ em ngủ, để anh thủ sẵn trước biết đường canh. Tội đi chơi một mình mà không ngủ, đêm nay lạng quạng trong mơ lại gặp anh. Đâu có ngại gì đâu, mấy sông anh cũng lội, dù mấy núi mấy đèo anh cũng qua. Bởi vì thương nên là anh chấp hết cho chọn chữ tình chữ nghĩa của đôi ta em ơi. Nhập tình anh dắt em đi, nhọc nhằn nào đâu xá chi chi cần ta chung lòng. Nguyện thề trọn đời mặn nồng dậy tơ hồng dệt mộng quyến ương. Vậy nhà trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu. Ôi vui quá xa là vui, nhà gái bên vai trai này cũng cười tình. Những ngày xuân hoa lá về đầu, buồn xanh thì hoàng hôn nắng cho ngày vui. Sao mặn thắm hôn chung mình em ơi, hôn chung biết cô chào nhiều nên mối duyên lâu. Ôi vui quá xa là vui.
rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồn nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống các bông mười giờ, bên chú rể lưng trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm uyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ đây gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống kết bông mười giờ, bên chú rể lưng trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm quê hương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi nồng nàn đậm sâu. Ngày nay chúng ta phố quen, ta cùng chào nhau.